Cậu nằm im ở đây nha. Cậu có đau lắm không hả Usopp? Đừng có lo nha, chỉ có xương đùi của cậu là bị gãy thôi à. Mũi của cậu, xương tay với xương đòn thì cũng gần sắp gãy thôi hả? Tôi thấy đỡ hơn nhiều lắm rồi. Tôi có thể thấy cả một đồng hoa rất đẹp. Không lẽ cậu lên trên đó rồi hả? Cậu thấy thiên đàng rồi sao? Tạm biệt mọi người. Chopper à, tôi sẽ để lại cho cậu toàn bộ gia tài mà tôi đã dành dụm, gồm có 15 đồng vàng và bạc. Hãy trở thành bác sĩ giỏi nha. Usopp ơi, mau mở mắt ra. Mở mắt ra. Ba giờ này đáng lẽ cậu phải ăn rồi. Tôi đã giấu nó đi. Nếu biết cậu sắp chết như vậy, tôi cứ chia nó cho cậu một nửa rồi. Tôi đúng là kẻ ích kỷ mà. Tôi không thích đáng là bạn cậu à. Chuột